Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây. Mà em hiền, bà em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau, quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng, chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông, vui vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng tháng băng qua cánh đồng xanh. Đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi
nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Hiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là sức gần nhau. Cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bói phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ trong cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Gật đầu đi em, đưa tay đây nhận vàng anh đeo. Đi về nhà anh sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về, ra mắt tia mai dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em, anh cứ yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Còn nhiều trong gai, anh những cho em thời gian. Sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về, ra mắt tia mai dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em, anh cứ yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng xây tương lai. Dù đời còn nhiều trong gai, anh cho em thời gian. Em ơi thầy bói nói là năm nay mình sinh con trai là làm ăn nào phát tài. Vậy thì mình chơi tới luôn đi. Đông người thêm vui, còn giàu nghèo thì hắn coi luôn. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng xây tương lai. Dù đời còn nhiều trong gai, anh vẫn cho em thời gian.
đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, rộn ràng trầu cao tới kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc gian lông bạc đầu. Trăm ngàn bể dâu kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đồn. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, rộn ràng trầu cao tới kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đồn ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, rộn ràng trầu cao tới kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đông mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, rộn ràng trầu cao tươi kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Cũng đã có dư gom về quê cưới nàng, mời em đi
về quê anh treo xuồng ba lá ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đi nhì bãi cao đường cụ thể giao bãi đêm nay ta sai ta bãi. Quê mình chân chất, đường nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, chứ không sao. Anh cần tất làm vô miền Tây không có như không phải dễ. Chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hôm bữa em tai ghế. Một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy. Dậy đi, dậy đi nè. Dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lên xe qua tới thưa mẹ cha. Một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Rồi cho chàng vỗ tay nổ luôn, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Qua ngàn gian nan giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường giao bãi đêm nay ta say ta mãi thắng thân thiện cho những hôn nhà gái chúng tôi hôm nay và hãy
để đáp lại tấm lòng tình này đại diện cho gia tộc họ mình ra để mình có đi lễ để tôi quý và cô bác hai họ vui lòng nhìn lại cho tôi dạy tôi thích để tôi làm tròn những phần nghi lễ hôm nay khi đã con tới phần ông bà đã thế thì hôm nay tôi cũng xin đại diện cho những sư môn nhà đã hướng dẫn cho chú rể để ra mắt ông bà cô bác họ mình nhân nói mình đi lễ lễ chú chủ phòng nhà trước khi là tiến là bên chủ mời bà mẹ chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng gấp không cha hai nhà ta tùng dinh qua gấp dâu bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu mãi mãi không đổi thay tình này nguyện trao em đắm say cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc nếu như một ngày em buồn anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không chơi dời cuộc đời cách quá lắm lúc thăng trầm mỗi tối chỉ ước mong sao để mau được giàu lên nhờ người mai mối để gước em về mỗi tối nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi bầy quá đưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc lòng vui lắm em biết không em hôm nay anh đã là chú rể được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống và em đến như nắng lung linh em đã cho tim anh rung động em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời cho cô nhà trai đổi thành công.
thì gia đình Mỹ có hôn nhà gái chúng tôi cũng cho của hồi môn cho cô dâu là hai cây, một cây vàng 24 và một cây vàng 18 và một chiếc xe ấm áp. Phần là cho chú rể với cô dâu là 10 triệu ngân hàng Việt Nam là hai con đấy. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lúc này. Dạ. Cho con dâu con gái là cây 24, cây 18. Con gái là chia sẻ nắng, là cây đẹp. Cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời.
thì con tên Thành Vũ Dục. Hôm nay là cảm kinh giữ gìn một kỷ cương một gia tộc nói chung, một gia đình nói riêng, và giữ được cái gì cao quý nhất cho đời con gái, thì hôm nay có thân tộc mộ mẹ hai bên đến đây chứng kiến là buổi lễ vui này rất là đông đủ. Đó là một danh dự cao quý nhất cho gia đình nam chú hôn nhà trai, và cũng rất hạnh diện cho nữ chú hôn nhà gái chúng tôi hôm nay và mai sau. Để đáp lại tấm thân tình này trước khi chú gái lên đồng, thì con vinh dự là mời cha mời mẹ là con tất cả sử dụng, rồi con mời trước là đơn nguyên mẹ đúng như là mẹ chọn cho con thôi. Thì hôm nay bắt đầu cái tuần ngày hôm nay con sẽ được là tứ ân phụ mẫu, và có nghĩa được gì như cha mẹ bắt đầu từ đây con vinh dự. Bày quá thương em nở năm rễ sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trong đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng dinh qua gấp dâu. Chúc toàn thể quý bà cô bác trong phần quý thuộc trong tộc độ ngoại hai bên được nhiều sức khỏe, thành đạt trong cuộc sống. Và một lần nữa tôi xin chúc phúc lộc cho toàn gia, an khang cho toàn tộc của buổi lễ chung quy hôm nay vui tươi thành công tốt đẹp nhất. Rồi, chúc mừng ai luôn. Sáng cùng là xin trân trọng kính mời quý cô bác là ông bà xa bên ngoài dùng bữa tiệc tân hợp, xin trân trọng kính mời.
cả mọi người yêu thương em, mình có như này. Chúng ta cùng giơ cao tay nào. Tay đâu ạ? Tay đâu ạ? Bên dưới ạ? Bên dưới ạ? Tay đâu ạ? Yeah.
Lúa trên đồng nước xanh xanh
Cháu được
Ủa, ở đây tôi ghi cho chặt chẽ nè. Hai tạ cái dược không? Thì cho hai cháu về đang mua béo khoảng. Dạ rồi, ngồi chỗ nè. Rồi, mở ly đầy nữa cho cậu. Hai chị kìa. Cậu à, cậu như là nãy tao vừa lại còn gì đó té mời anh chị què bạn của cháu thôi. Tới nữa. Rồi. Rồi chị nhìn máy giúp em nè. Cho phụ nhìn máy cho phụ 1 2 rồi, dạ rồi. Lấy lại nhiều đứa cô lấy rồi chạy kim. Rồi, rồi. Nhìn máy cho dâu ơi. Nhìn máy đổi 1 2 rồi. Chị ba sẽ thành về. Cảm ơn nha. Rồi nhìn máy chiếc này đi. Ok. Dù vàng nó tiếng tàu nghe coi. Rồi cho phụ 1, 2, rồi. Cảm ơn. Cái nho khỏi cái đó đúng rồi. Rồi chị nhìn máy giúp em nè. Ok. Rồi cảm ơn. Mẹ như nước
hồng mình viết chung tên từ đây sớm tối có anh kề bên vô mưa nắng ngọc bụi cây đắng thương nhau ta quét dâng lòng về quê nuôi cá chăn trâu sau nhà mình trồng thêm rau bằng lòng anh mang cô trâu sang đón em sát đâu anh làm dâu anh ở nơi thành đô còn em miền quê xa xăm thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm anh quen sống trong giàu sang em quen đời bao gian khó chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình bằng lòng em đưa
mừng rồi tưng bừng, ba má thật vui mừng, họ hàng ai cũng chúc trăm năm bền lâu. Khi ba và má gật đầu chúng ta thành đôi, dù vì em sẽ là cô dâu của anh. Ngày về chung nhà hai đứa yêu thật thà, một hai ba càng hết đi bia ngày vui. Ông ta buộc dây duyên tình chúng ta từ đây, giờ mình là của nhau đến muôn đời nhé. Trầu cao nguyện quấn nhau tình dương gian ngàn sâu, giống anh nguyện thề bên em và yêu chỉ em thôi. Bàn tay ông ấp không rời nhẹ nhàng dịu bước em, cùng nụ cười tỏa nắng cho em chìm đắm ngất ngây từng say. Gọi em giờ dễ thương và yêu qua trong đây, chúc anh người em yêu hạnh phúc mãi bên em. Cùng nhau đi khắp chân trời ngày gì chỉ nắng mưa, vợ chồng mình tuyệt nhất đôi lá tâm đầu. Em bước bên anh nở nụ cười rạng rỡ, anh khẽ nói rằng em đẹp nhất hôm nay. Mấy trắng tinh khôi một ngày trời rốt mực, em là cô dâu hạnh phúc nhất trên đời. Anh nắm tay em đi giữa biết bao người, bạn bè say sưa trao lời mong chúc phúc, ba má họ hàng cùng vui mừng hết mực, trao những món quà để làm của hồi môn. Thử ôi trên đời còn gì mãn nguyện hơn, giây phút chúng mình biểu đáp trần đồng ý. Kỷ vật kết đôi trái tim và lý trí, từ giây phút này mình đã thuộc về nhau. Chẳng cần hứa rằng đến răng long đầu bạc, chỉ cần nguyện lòng sẽ mãi mãi bên nhau. Hơi thở cuối cùng tay vẫn nắm chặt tay, chỉ cần vậy thôi em vô cùng hạnh phúc. Yeah. Ba má thật vui mừng, họ hàng ai cùng chúc trăm năm bền lâu. Khi ba và má gật đầu chúng ta thành đôi, dù vì em sẽ là cô dâu của anh. Ngày về chung nhà hai đứa yêu thật thà, một hai ba càng hết đi bia ngày vui. Ông ta buộc dây duyên tình chúng ta từ đây, giờ mình là của nhau đến muôn đời nhé. Bye.
mẹ nhìn máy con nè. Trời, hai mẹ cũng ly luôn. Rồi, hai cha, cha cho bác nhìn máy con nè. Rồi, cũng ly con luôn. Sông có cô em hát nghe đậm tình, miền Tây sông nước chốn hữu tình, anh đừng làm thương. Anh trai thành đô anh có thương thiệt không, đừng có dài dòng cho em đầy lòng ngóng chờ mong. Em nơi miền quê có tấm lòng son sắt thật thà, đừng đem dối trá em thương quá rồi lại đi xa. Sao cứ dài dòng, mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Tìm cho mình một bến bờ yêu thương để cùng đắp xây con đường hạnh phúc với một ước mơ thật bình thường. Anh còn son, em cũng còn son, và ước gì hai đứa là con một nhà. Kính thưa tất cả quý vị, niềm mơ ước của chú rể thành tiếng của chúng ta hôm nay đã được chấp cánh ước mơ với những lời thì thầm của cô dâu Cẩm Tiên. Chàng ơi cho thiết theo cùng đối no cùng chịu lạnh lùng có nhau, vui mừng đáp trả thay rằng anh về sẽ thưa với gia đình, gia đình đồng ý để cho mình lấy ta. Chứ Tiên ơi, Tiên về hãy thưa với mẹ với cha để mẹ cha đồng ý cho ta lấy mình. Tình yêu của đôi quê hương chúng ta hôm nay đã được tìm đến ngôi cao hạnh phúc. Kính thưa tất cả quý vị thân mến, khi chúng ta nói về công ơn của cha mẹ thì chắc hẳn rằng sẽ không có một ngôn từ nào để chúng ta diễn đạt hết. Vì cha mẹ sinh con ra, nuôi con khôn lớn trưởng thành, mang đến cho con những điều tốt đẹp. Để cho con sống thì cha đã suốt đời lam lũ, để cho con vui thì mẹ đã gánh nặng cả cuộc đời. Thương con dãy dầu tẩu tận quê sớm, mang đến cho con một cuộc sống vững vàng, một cuộc sống hạnh phúc. Đó là niềm mong chờ của cha và mẹ. Và hôm nay ông bà chúng hôn hỏi nhà trai của chúng ta
ông bà chú ông họ nhà gái vui mừng hạnh phúc khi được trông thấy con mình tìm được bến bờ yêu thương. Cha mẹ thì ân thầm tử đất trời nuôi con cực khổ chẳng hề vơ, đã mở vòng tay lớn vì con trẻ để hướng dẫn cho con đi suốt cuộc đời. Và đến buổi lễ ngày hôm nay, chúng tôi xin được giới thiệu đến quý đồng lữ tộc về phía đại diện chú ông họ nhà trai là hình ảnh cao đẹp, một người mẹ chịu thương chịu khó đã thay cha gồng gánh lo toan để nuôi chú rể thanh tiến khôn lớn trưởng thành và được hạnh phúc hôm nay. Thì xin được mời một hình ảnh cao đẹp người mẹ của chú rể xin được trân trọng chính mời vào Huỳnh Thị Loan sẽ đại diện chú hôn họ nhà trai đồng thiết về tranh tấu. Và chúng tôi cũng xin được trân trọng chính mời cậu chú rể sẽ cùng đồng chí về thắng lễ ngày hôm nay. Chúng ta cùng nồng nhiệt dành tặng đại diện chú hôn họ nhà trai bằng một tràng pháo tay thật lớn cho đồng chí về thắng lễ. Phan ạ, à, con cho chú rể Phan hát lên ạ. À, mình mời họ nhà trai, con xin được mời họ nhà trai mình tiến về trước. Và kính thưa tất cả quý vị, cũng không kém phần quan trọng, chúng tôi xin được giới thiệu đến quý đồng lữ tộc về phía đại diện chủ hôn họ nhà gái sự có mặt của ông Phạm Văn Mười cùng bà Nguyễn Thị Bé Ba. Chúng ta sẽ cùng nồng nhiệt dành tặng đại diện chủ hôn họ nhà gái chúng tôi đến từ tỉnh Vĩnh Long và một tràng pháo tay thật lớn ạ. Kính thưa tất cả quý vị đang hiện diện trên khán đài của chúng ta, đại diện chủ hôn họ nhà trai và đại diện chủ hôn họ nhà gái. Cha mẹ sinh con ra bao năm vất vả vì con, và hôm nay thì cha mẹ vui mừng hạnh phúc khi được trông thấy chú rể thanh tiến và cô dâu cẩm tiên của chúng ta đã tìm được một nửa yêu thương. Yêu và được yêu là niềm khát khao và khao khát của chúng nội chúng ta, đúng không ạ? Ông Tơ bà Nguyệt đã khiến xem một sợi chỉ hồng và bắt một nhịp cầu để chú rể thanh tiến và cô dâu cẩm tiên cùng nắm tay nhau đi tìm con đường hạnh phúc. Hôm nay giữa muôn hoa đất trời đã thì thầm chúc tụng bao nhiêu lời hay ý đẹp của tất cả bà con cô bác cùng gửi đến cho đôi uyên ương. Đơm hoa hạnh phúc thơm làn tóc, ướp mật tình yêu ngọt khóe môi, gió mát đã không vần hương ảo nữa, trăng thanh lại khiếp mộng mơ rồi. Cùng ai để thắp sáng thiên đường mới để được bên chàng trong hạnh phúc trăm năm. Đó chính là những thông điệp mà chúng tôi cũng xin tất cả quý vị một lần nữa sẽ dành tặng cho cô dâu chú rể thanh tiến cùng với cô dâu cẩm tiên bằng những tràng pháo tay tặng lớn cho hai bạn cầm quyết về các lễ ngày hôm nay qua chương trình Nhiều Chức Lễ. Kính mến đang hiện diện trên khán đài của chúng ta vui mừng hạnh phúc đại diện chủ hôn họ nhà trai, đại diện chủ hôn họ nhà gái cùng với cô dâu và chú rể, cho phép chúng tôi đại diện ban tổ chức phần hôn gửi đến tất cả quý vị quý đồng lữ tộc với lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng nồng nhiệt nhé. Nhân tiện đây thì chị mình cũng xin được thay lời gia đình chúc chúc xin được gửi lời tri ân và chân thành cảm ơn quý đồng hương hữu tâm và con cô bác những bạn bè thân hữu từ xa, và đặc biệt xin được gửi lời tri ân và chân thành cảm ơn quý đồng hữu tâm quan tâm họ nhà gái đã đưa gốc chân son cô dâu cổng tiên về đến đại gia đình của họ nhà trai của chúng tôi. Sự có mặt của ban viên hai họ chắc hẳn rằng sẽ là một niềm vinh dự hết sức to lớn mà gia đình đã có được trong quá trình chiêu đãi cũng như tiếp đón. Nếu như có những điều gì sai sót, mong quý tộc họ nhà gái cũng như tất cả quý vị đồng thông cảm. Hôm qua một lần nữa xin được mạn phép đại diện ông bà chủ hôn họ nhà trai xin được chân thành cảm ơn và ghi nhận những tấm chân tình của tất cả quý vị đã dành cho gia đình cũng như cô dâu và chú rể. Mua cao chọn lấy buồn sai, mua trầu chọn lấy trong hai tháng vàng. Kính thưa tất cả quý vị, miếng trầu trái cam là một phong tục đầu tiên của người Việt Nam chúng ta. Bắt đầu cho một cuộc hôn nhân tình yêu đôi lứa trai nước lên lấy vợ và gái lớn lên cả chồng, có thể hiện cho sự gắn bó sự dài lâu, sự thúy trong cái cuộc sống của vợ chồng. Và trong ngày vui hôm nay, những ly rượu nào, những ly rượu mừng, những ly rượu lễ sẽ không thể nào thiếu được. Một nghi thức đầu tiên xin mời cô dâu và chú rể chúng ta bắt đầu nghi thức khai được mừng hạnh phúc. Xin mời hai bạn. Nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời, mình cưới nhà anh, với em chỉ cần
để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau. Kề vai như chẳng hạn kỳ, mây ngàn gió núi động trên mi, mắt xanh bao năm thiết niềm tâm sự, hò hẹn bao lâu rồi mới được chung đời. Kính thưa quý hội đồng dẫn tập, kính thưa quan viên hai họ, tình yêu chú rể Thanh Tiến và cô dâu Cẩm Tiên đã được tìm đến ngôi sao hạnh phúc thì chính nhờ công ơn to lớn hầm trời của cha mẹ. Sinh con ra trong bao nhiêu khó nhọc thì chắc chắn rằng người cha của chúng ta đã không gánh lo toan để mang đến cho con sự ấm no. Cho nên những ly rượu trên đầu tiên sẽ được mời cô dâu và chú rể sẽ dâng lên đấng sinh thành để đáp từ công ơn lưỡng trời của cha và mẹ. Xin được mời cô dâu và chú rể dâng lên cho cậu và dâng lên cho mẹ. Thưa mẹ, mẹ ơi, bao nhiêu năm vất vả lo con để nô Thanh Tiến không lớn trưởng thành, con được hạnh phúc trọn vẹn trong dậy như ngày hôm nay thì chính nhờ sự hy sinh thầm lặng cao cả của mẹ, gác gu bầu sữa nuôi nắng hình hài con thơ đến ngày khôn lớn. Tình mẹ như biển cả mênh mông, xin kính dâng lên mẹ và kính dâng lên cậu ly rượu tri ân để đáp từ công ơn biển trời mà cậu và mẹ đã vun đắp cho chúng con được hạnh phúc trọn vẹn trong đời. Đội ơn chính chữ thù non, tình cha nghĩa mẹ con nói sao cho vừa. Xin cha mẹ vui mừng hạnh phúc, nhận ở hai con những ly rượu tri ân trong ngày hạnh phúc. Xin được mời cô dâu và chú rể dâng lên cho cha, dâng lên cho mẹ người đã sinh ra cô dâu Cẩm Tiên. Con thưa cha, trời cha là bóng cả cuộc đời, mẹ ơi mẹ là điểm tựa cả đời của con. Một tấm thân cò lặn lội giữa đồng sâu, bông ba sâu lụt giữa dòng đời để mớm cho con đến ngày khôn lớn. Thương cha, thương mẹ tảo tầm, nuôi con khôn lớn, mẹ cha đã héo hon tháng ngày. Năm tháng đã qua đi, tóc cha, tóc mẹ thì thiên sợ bạc. Công ơn đó chúc con đời đời xin ghi tạc. Xin kính dâng lên đấng sinh thành những ly rượu tri ân để đáp từ công ơn biển trời của cha và mẹ. Và từ nay Thanh Tiến sẽ thay cha thay mẹ để gánh vác những nhọc nhằn lo toan trong cuộc sống. Mời chú rể về thăm mẹ. Cô tiến nhẹ xíu, tiến tới chút xíu. Kính thưa tất cả quý vị, vừa rồi là những ly rượu tri ân và cô dâu và chú rể vui mừng hạnh phúc dâng lên cho cha và dâng lên cho mẹ. Và sau đây xin được mời đại diện hai tông gia, chúng ta sẽ cùng cùng ly nhắc ly rượu chúc mừng để chúc cho Thanh Tiến và Cẩm Tiên được trăm năm hạnh phúc. Và kính bằng đồng mời tất cả quý vị quan viên hai họ, chúng ta hãy cùng góp thật đầy ly, nâng cho thật cao và chúng ta bắt đầu cho thật càng. Trước tiên chúc mừng cho tình thông gia giữa hai nhà, cũng như chúc cho bao đôi chú rể hoàn nghi thức uống rượu và bôi. Và xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng nâng ly lên được không ạ? Tất cả quý vị ơi, hãy cùng nâng ly lên để cùng chúc phúc cho bao đôi chú rể nha. Dạ được à, ly nào cũng được. Chúc cho chú rể Thanh Tiến và cô dâu Cẩm Tiên được hạnh phúc trăm năm đến bạc đầu.
thứ hai, hai bạn nhìn nhau nè. Nhìn nha. Chúc được bố mỹ giàu sang. Cách thứ ba, chúc được con hiền cùng cháu Thảo. Đang nghe đủ không rồi, nhìn nhau, đang nghe đủ không rồi. Nhìn nhau nè. Rất là nghèo như hương vị bánh kem cho gà hạnh phúc. Hôn một cái, tim anh nó phập phồng. Tiên ơi, hôm nay nên nghĩa vợ chồng cho anh hôn một cái để thỏa lòng chúng mong chúng tất cả quý vị. Tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng dành những tràng pháo tay để chú rể thân tiến tặng cho cô dâu những nụ hôn ha. Anh sẽ vì em làm thơ tình ai à. Anh sẽ đón anh về thành lâu dài. Đời chờ là đến chẳng ngào tới. Lời chiều vàng hôn gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi. Có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê.
người khen, người ngó, người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền, nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Dù quỳ pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bạn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương, anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau.